Vâng, mời quý vị và các bạn cùng đến với sới vật dân tộc Hội làng Trung Hậu, xã Tề Lỗ, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc 2025 để theo dõi trận thi đấu vật nữ cực kỳ hấp dẫn. Trận thi đấu vật nữ đầu tiên của hot girl Nguyễn Thị Thơ. Nguyễn Thị Thơ đã về với sới vật thôn Trung Hậu, Tề Lỗ và giữ giải nhất Hội làng Trung Hậu 2025. Đây là trận thi đấu đầu tiên kỳ 1 của giải nhất vật nữ hội thôn Trung Hậu, xã Tề Lỗ 2025. Như vậy là Nguyễn Thị Thơ của Bắc Ninh, một cô gái xinh đẹp đến từ vùng Kinh Bắc, đã giữ giải nhất, và người xin theo phá là một nữ đại đô khổng lồ, đó là nữ đô Hà Thanh Phương của Phú Thọ. Như vậy là hot girl xinh đẹp đến từ Kinh Bắc và một cô gái đến từ đất tổ Hùng Vương, Hà Thanh Phương. Chúng ta không lạ gì Hà Thanh Phương. Hà Thanh Phương đang thi đấu ở hạng 76 kg trong hệ thống thi đấu giải vật nữ quốc gia, vô địch quốc gia. Hà Thanh Phương cũng đang ở một lứa độ tuổi ở lứa trẻ, và với thân hình rất tốt, thể lực rất tốt và được tập luyện bài bản chuyên nghiệp tại đội tuyển vật nữ tỉnh Phú Thọ, và cô đã từng gặt hái được rất nhiều thành công tại các giải đấu quốc gia. Còn hot girl Anh Thơ của chúng ta, hot girl Nguyễn Thị Thơ của chúng ta là một cô gái, một chị hai quan họ đến từ vùng Kinh Bắc, đến từ Bắc Ninh. Nguyễn Thị Thơ xuất thân không phải là vận động viên vật, em xuất thân từ đầu tiên là vận động viên ở bộ môn bóng chuyền, đã từng tập luyện và thi đấu tại đội tuyển bóng chuyền trẻ Bộ Tư lệnh Thông tin. Vì một lý do nào đấy thì anh Thơ đã không tập luyện bóng chuyền và chuyển sang thi đấu vật dân tộc. Đặc biệt là các trận thi đấu vật hội làng của anh Thơ luôn mang lại sự thích thú và sự yêu thích của các khán giả vật hội làng, đặc biệt là các chàng trai. Anh Thơ của chúng ta thành một hiện tượng mạng ở 2023-2024. Và cũng xin giới thiệu là trận thi đấu này, điều khiển trọng tài chính ở trận đấu này là ông Nguyễn Chi Thanh, trưởng bộ môn vật tỉnh Vĩnh Phúc, và đồng thời là huấn luyện viên trưởng đội tuyển vật Vĩnh Phúc. Nguyễn Chi Thanh có biệt danh là Thanh Tổng, một vận động viên rất đẳng cấp ở môn đấu vật dân tộc. Hà Thanh Phương sang sau và thực hiện được một đòn cuốn rất hay. Tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng, có lẽ trọng tài đã không. Trận đấu tiếp tục. Liệu người đẹp mà Anh Thơ có thể giành được thắng lợi trước ở một nữ đô chuyên nghiệp, dày dặn kinh nghiệm và cũng có thể hình tốt, tuy không thể cao bằng Anh Thơ. Anh Thơ của chúng ta có chiều cao 1m74, nặng khoảng 80 kg. Hà Thanh Phương của chúng ta cũng vậy, có chiều cao khiêm tốn hơn một chút nhưng cũng có trọng lượng 76 kg. Vậy là hai nữ đô
thì chúng ta tạm nghỉ ít phút. Đây là năm thứ 2 hội làng Trung Hậu Tề Lỗ Vĩnh Tường Vĩnh Phúc được tổ chức, nhưng lượng khán giả đã đổ về sới vật trung tâm của làng thôn Trung Hậu là rất đông. Tuy đây mới là thời điểm đầu buổi sáng. Trung Hậu Tề Lỗ là một cái nôi, là một miền đất khá nổi tiếng với biệt danh là làng đồng nát giàu nhất Việt Nam. Và đặc biệt là người dân nơi đây đã có ai đã từng chứng kiến lễ hội đấu vật tại làng thôn Trung Hậu. Tuy giải thưởng chưa thật to, nhưng với lòng mến mộ bộ môn vật của ban tổ chức nói riêng và nhân dân thôn Trung Hậu Tề Lỗ nói chung, với một tình yêu khát khao cháy bỏng với bộ môn võ vật dân tộc chúng ta qua 2 năm đã có mặt và ghi hình tại sới vật thôn Trung Hậu, chúng tôi đã thấy được rất rõ điều này. Rất tiếc là thời gian chưa cho phép chúng tôi thực hiện được một phóng sự ghi hình trực tiếp với ban tổ chức lễ hội thôn Trung Hậu. Rất nhiều những gương mặt trẻ, rất nhiều đam mê. Thực ra có những chúng tôi không thể nói hết thành lời, nhưng chúng tôi hiểu được sự mến mộ, tình yêu một võ vật dân tộc của bà con nơi đây dành cho các vận động viên, các đô vật về góp vui với hội làng thôn Trung Hậu. Trận đấu tiếp tục. Đây có thể nói là người đẹp và nữ đại đô. Hà Thanh Phương quả thật đúng là một nữ đại đô, rất to, với thể hình tốt và có thể lực rất tốt, bởi Hà Thanh Phương được tập luyện chuyên nghiệp và vẫn đang thi đấu chuyên nghiệp và còn đang ở lứa tuổi trẻ. Một cô gái xinh đẹp đến từ đất tổ Hùng Vương ở độ tuổi đôi mươi. Và chúng ta chờ xem kết quả cuối cùng, một kết quả cực kỳ bất ngờ ở trận đấu này dành cho quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn chú ý xem hết đến cuối video. Một kết quả rất bất ngờ. Kinh nghiệm thi đấu, tên tuổi thì Hà Thanh Phương của Phú Thọ là một nữ đô dày dặn kinh nghiệm. Còn anh Thơ của chúng ta thì không phải là một nữ đô đấu vật. Có thể nói là chị hai quan họ và nữ đại đô đang đối đầu nhau trên sới vật thôn Trung Hậu, xã Tề Lỗ, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Phúc 2025. Các chàng trai thôn Trung Hậu đã quan sát ở phía ngoài, có thể nói là không thể rời mắt, đặc biệt là các cụ đang có mặt trên sới vật lúc này. Anh Thơ đang thực hiện một đòn bó cổ khá hay, chưa thể có được một miếng đánh hiệu quả. Anh Thơ không phải là dân đấu vật chuyên nghiệp, nhưng với lợi thế một chút về mặt thể hình và lực thì liệu anh Thơ có thể thực hiện một đòn đánh làm gì đây? Như vậy là trọng tài đã cắt còn. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Và cuối cùng thì anh Thơ đã giành được thắng lợi. Anh Thơ năm nay vật
tiến bộ hơn rất nhiều so với những gì em đã thể hiện ở năm 2024. Và hy vọng năm 2025 này thì anh Thơ sẽ tỏa sáng trên sới vợt Hội Làng. Một cô gái của hiện tượng mạng xã hội, một cô gái triệu view. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay và hữu ích, quý vị và các bạn hãy đăng ký kênh để nhận được những video mới nhất của chúng tôi. Xin cảm ơn và chào tạm biệt quý vị và các bạn.